đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Top 10 phim Hoa ngữ chờ lên sóng hot nhất tuần cuối tháng 11, phim của Tiêu Chiến, Dương Tử tuột hạng. Mới đây, chuyên trang Powstar đã công bố danh sách top 10 phim Hoa ngữ chưa lên sóng hot nhất tuần cuối tháng 11 năm 2021. Được biết, kết quả này dựa trên thống kê tương tác, bình chọn từ các phiếu bầu của cư dân mạng, người hâm mộ về độ nổi tiếng và sức ảnh hưởng của những bộ phim trên mạng xã hội Weibo ở xứ Trung trong một tuần. 22, ngày 28 tháng 11 năm 2021, tuần cuối tháng 11, người hâm mộ nhận được tin vui khi bộ phim Phong khởi Lạc Dương của Vương Nhất Bác, Hoàng Hiên, Tống Thiến chuẩn bị lên sóng vào 1/12. Đây cũng là lý do chính khiến tác phẩm được bàn tán sôi nổi trên mạng xã hội, trở thành phim dẫn đầu bảng xếp hạng tuần qua với 74,1 điểm. Tối ngày 1 tháng 12, Phong khởi Lạc Dương đã lên sóng nhưng gặp chút trục trặc nên ra mắt chậm hơn 1 tiếng so với dự kiến. Tuy nhiên, điều này vẫn chẳng gây ảnh hưởng đến độ hot của bộ phim khi tác phẩm nhanh chóng phá nhịp 9.000 chỉ sau 3 ngày, trở thành một trong 4 bộ phim hot nhất Iki 2021. Sức nóng của Phong khởi Lạc Dương trước khi ra mắt đã khiến Dư Sinh Sinh chỉ giáo nhiều hơn tạm thời rơi xuống vị trí thứ 2 với 73,6 điểm. Về thứ hạng số 3 là Trầm vụng hương phai của Dương Tử, Thành Nghị với 72,7 điểm. Đây đều là các tác phẩm đặc sắc, sở hữu dàn diễn viên đình đám đã khiến FA trông đợi từ lâu. Bộ phim Dạ Lữ Nhân của Đặng Luân, Nghê Ni tuần qua xếp thứ 4 trong danh sách những phim chờ lên sóng được khán giả quan tâm nhất với 70,8 điểm. Trong khi đó, Ngọc Cốt Dao của Tiêu Chiến, Nhậm Mẫn tụt xuống số 5 với 70,2 điểm. Tiêu Chiến và Dương Tử là hai nghệ sĩ có hẳn 2 phim góp mặt trong top 5 bảng xếp hạng. Dưới đây là danh sách cụ thể top 10 phim Hoa ngữ chờ lên sóng hot nhất tuần cuối tháng 11. 1 Phong khởi Lạc Dương, 74,1 điểm. 2 Dư Sinh Sinh chỉ giáo nhiều hơn, 73,6 điểm. 3 Trầm vụng hương phai, 72,7 điểm. 4 Dạ Lữ Nhân, 70,8 điểm. 5 Ngọc Cốt Dao, 70,2 điểm. 6 Khánh Dư Niên 2, 69,8 điểm. 7 An Lạc Truyện, 69,3 điểm. 8 Lương Ngôn Tả Ý, 68,9 điểm. 9 Người theo đuổi ánh sáng, 66,2 điểm. 10 Ai là hung thủ, 65,8 điểm. Mẹ Trương Triết Hạng lên tiếng kêu oan cho con trai sau gần 4 tháng bị phong sát, tất cả là vu khống. Gần 4 tháng trôi qua kể từ khi Trương Triết Hạng bị khui tin đến thăm ngôi đền gây tranh cãi, dẫn đến việc sự nghiệp của nam diễn viên bị đóng băng hoàn toàn. Trước loạt chỉ trích làm tổn hại tinh thần dân tộc, Trương Triết Hạng không hề có cơ hội lên tiếng, tài khoản cá nhân của nam diễn viên cũng nhanh chóng bị xóa sổ. Chỉ trong vòng vỏn vẹn một tuần, hình bóng Trương Triết Hạng gần như bị xóa sạch khỏi các nền tảng xã hội, sự nghiệp cũng bị đặt dấu chấm hết từ đó. Trước sự việc, rất nhiều người đã đặt câu hỏi thắc mắc, rằng liệu Trương Triết Hạng có thật sự mắc sai lầm và xứng đáng bị trừng phạt như thế không? Bẵng đi một thời gian, vừa qua, Lý Học Chính, chủ nhiệm Trung tâm Phim ảnh Kim Thuẫn thuộc Bộ Hậu Cần Quân ủy Trung ương Trung Quốc đã trực tiếp lên án hành vi phong sát Trương Triết Hạng khi sự việc còn chưa được làm rõ. Ông cũng tiết lộ tình trạng khốn đốn của gia đình nam diễn viên trong thời gian gần đây do hậu quả của sự việc. Mẹ Trương Triết Hạng thậm chí nhiều lần muốn tự sát. Mới đây, mẹ Trương Triết Hạng đã thông qua Lý Học Chính để lần đầu lên tiếng, nói về nỗi oan mà Trương Triết Hạng và gia đình phải chịu vì vụ việc này. Tất cả nguồn cơn bắt đầu từ bức ảnh chụp hoa đào trước một nhà thờ tại Nhật vào năm 2018. Trong bài viết của bà có đoạn, ngày 13/8, con trai còn đang làm việc ở Thượng Hải, trước đó nó cũng đã bị đủ loại chửi rủa và công kích vì nhiều lý do khác nhau, rất khó coi. Nhưng đến sau ngày 13 tháng 8 thì sự việc đã đạt đến đỉnh điểm, những lời chửi rủa hán giang, gián điệp, phản đồ, bán nước, áp đảo của một phía ùng kéo đến. Dưới cơn bão cuồng phong của dư luận, chưa đến 3 ngày đã bị phong sát toàn mạng, trong đó mục trên Baidu bị chỉnh sửa, bóp méo lịch sử, sắp đặt chuyện cũ, chửi rủa người nhà, làm giả gia thế, tung tin bịa đặt chửi rủa, thậm chí còn đưa nó vào bài kiểm tra trên lớp. Ngay cả tên của nó trên các nền tảng mạng xã hội cũng đều là những từ cấm kỵ. Ước mơ và thành tựu hơn 10 năm phấn đấu của nó không chỉ bị xóa sạch không dấu vết, mà toàn bộ mạng đều bao phủ bởi những bài viết bôi nhọ nó, những lời tích cực và yêu đảng yêu nước của nó từng nói cũng không còn, tác phẩm của nó cũng bị gỡ khỏi kệ. Con trai tôi nói với tôi rằng, nó không đi đến đền Yasukin, không tham quan, càng không có thăm viếng, tin tức trên mạng đều không đúng sự thật. Nó nói rằng nó sẵn sàng bằng lòng chấp nhận một cuộc điều tra của tổ chức. Tôi nghĩ, nếu có thể đánh giá phẩm hạnh của một người bằng một vài bức ảnh, vậy còn rất nhiều bức ảnh yêu nước, đoạt giải vẻ vang cho đất nước, tham gia tích cực các hoạt động phúc lợi công ích. Nó tích cực, yêu nước,
chuyên nghiệp, luôn chăm chỉ, chẳng lẽ nó không đủ để chứng tỏ năng lượng tích cực, lòng yêu nước của nó hay sao? Nó đã bị kết tội và tuyên án bởi dư luận, bị hình phạt bởi Internet. Hầu hết các cáo buộc chống lại nó đều xuất phát từ những thông tin chưa được kiểm chứng trên mạng. Các kết luận đưa ra cũng đều không trải qua điều tra và xác minh cần thiết. Đối với những thông tin sai sự thật tràn lan khắp nơi, chúng tôi cũng không có cơ hội để làm rõ. Chúng tôi cảm thấy vô cùng bất lực và buồn bã về điều này. Nhưng xuất phát từ tình hình chung, vì không gây thêm phiền toái cho đất nước, mẹ con chúng tôi đã cố nén nỗi đau tột cùng trong lòng, luôn nhắc nhở chính mình không được lên tiếng, không gây phiền hà cho các cơ quan ban ngành nhà nước. Chúng tôi tin rằng đảng và nhà nước sau khi điều tra thu thập chứng cứ sẽ đưa ra nhận định và kết luận chính xác. Là một người mẹ, bà cho biết bản thân không chấp nhận được việc con trai bị đối xử như vậy. Nó mới 30 tuổi, tương lai, sự nghiệp và triển vọng của nó đã bị phá hủy bởi một vài bức ảnh cách đây hơn 3 năm. Không chỉ có thế, nó còn phải sống trong ánh mắt lạnh lùng sỉ vả của người khác. Bà cho biết khi về nhà Trương Triết Hạng đã nói câu đầu tiên là: "Mẹ, con xấu hổ lắm, 30 tuổi rồi mà con vẫn còn làm mẹ lo lắng." Thấy bà bật khóc, Trương Triết Hạng lại nói tiếp: "Sao mẹ lại khóc? Không phải thân thể con vẫn đang rất khỏe mạnh sao?" Mẹ Trương Triết Hạng chia sẻ nam diễn viên vốn là người mạnh mẽ nhưng đã suy sụp sau sự việc. Là một người mẹ, bà rất đau lòng khi thấy cảnh tượng đó. Cả bà và con trai đều bị vu khống, xúc phạm nhân phẩm và bị đặt điều có liên quan đến Nhật Bản mà thực tế không phải vậy. Hơn 3 tháng nay, chúng tôi sống trong sự sợ hãi run sợ, phẫn nộ, đau đớn xót xa và bất lực. Con trai tôi không dám ra ngoài, tôi nhìn thấy mọi người mà nảy lòng ghen tị, tôi cảm thấy quá đau đớn khi phải sống chật vật và nhục nhã thế này, thậm chí còn muốn đánh thức sự lương thiện của mọi người bằng cách tự kết liễu cuộc đời mình, bà đau khổ cho biết. Tuy nhiên, Trương Triết Hạng vẫn luôn cố gắng an ủi mẹ và cho rằng công lý tuy đến muộn nhưng nhất định sẽ đến với họ, một ngày nào đó, họ sẽ được minh oan. Cuối cùng, mẹ Trương Triết Hạng gửi lời thề: "Nếu con trai tôi đi đến ngôi đền ma quỷ đó, cả nhà tôi sẵn sàng chết. Tôi xin lấy tư cách một người của đảng, một con người đảm bảo rằng những lời tôi nói đều là sự thật. Cảm ơn tất cả mọi người, và cảm ơn anh Lý Học Chính đã mạo hiểm lên tiếng." Trước chia sẻ của mẹ Trương Triết Hạng, dư luận lại dấy lên nhiều tranh cãi trái chiều. Nhiều người bắt đầu đặt câu hỏi nghi ngờ, liệu rằng họ có vội vàng kết tội sai Trương Triết Hạng. Phong khởi Lạc Dương chưa kịp lên sóng, Anti-Fan đã vào Đao Bần đánh giá 1 sao. Theo kế hoạch trước đó, bộ phim cổ trang Phong khởi Lạc Dương với sự tham gia diễn xuất của Hoàng Hiên, Tống Thiến, Vương Nhất Bác sẽ lên sóng 6 tập đầu tiên lúc 19 giờ 0 phút theo giờ Việt Nam, ngày 1 tháng 12. Tuy nhiên, vì vấn đề kỹ thuật, phim đành lỡ hẹn, không thể lên sóng đúng giờ. Cũng vì vấn đề phát sinh bất ngờ này mà cư dân mạng phát hiện trên Đao Bần có vô số tài khoản được cho là của anti-fan vào đánh giá 1 sao cho Phong khởi Lạc Dương, để lại bình luận chê cốt truyện nhảm, diễn xuất của diễn viên dở tệ, ngoại hình xấu dù trên thực tế phim vẫn chưa lên sóng. Sau khi nhận ra hành động lộ liễu của mình bị phát giác, những tài khoản này đã lập tức đổi đánh giá 1 sao thành 5 sao. Người qua đường nhận định, ngày nay muốn biết phim của các sao nổi tiếng hay dở thì nhất định phải đích thân xem. Điểm số trên Đao Bần hoàn toàn không phản ánh được giá trị của tác phẩm. Sau khi bộ phận ít khắc phục sự cố, Phong khởi Lạc Dương cũng đã lên sóng 6 tập đầu tiên trong tối ngày 1 tháng 12. Dù khởi đầu có phần gian nan song đổi lại phim nhận được khá nhiều lời khen từ phía khán giả trung lập. Nhậm Gia Luân, Càn Quét, đề cử giải thưởng hàng đầu Cbiz. Vừa qua, khuôn khổ lễ trao giải Hoa đỉnh lần thứ 32 ở hạng mục phim truyền hình, chiếu mạng đã chính thức tung ra danh sách đề cử. Trong các mục liên quan đến diễn viên, cái tên Nhậm Gia Luân ghi dấu ấn nổi bật khi xuất hiện liên tục, khiến khán giả vô cùng thích thú. Trong 2 hạng mục diễn viên được yêu thích nhất và diễn viên nam cổ trang xuất sắc nhất, Nhậm Gia Luân đều được xướng tên với màn thể hiện đáng nhớ trong Châu Sinh Như Cố. Bên cạnh Nhậm Gia Luân thì Chu Nhất Vi là nam diễn viên thứ 2 được đề cử ở cả 2 hạng mục nêu trên, nhưng là với 2 phim khác nhau. Ở bảng nữ, nhiều cái tên quen thuộc lọt top được yêu thích nhất như Lưu Thi Thi, Tống Dật, Tần Lam. Tuy nhiên trong số đó thì chị Đại Chân Hoàng truyện, Nhiệt Y Trác lại là nữ diễn viên được trao gửi nhiều kỳ vọng nhất. Cô từng để hụt cúp thị hậu Bạch Ngọc Lan vào tay Đồng Dao, vì vậy kỳ này ai cũng mong mỹ nhân sinh năm 1986 sẽ được vinh danh. Ngoài ra tại hạng mục nữ diễn viên cổ trang xuất sắc nhất, Bạch Lộc và Lý Thấm cũng được gọi tên. Nếu Bạch Lộc được đề cử nhờ vai diễn trong Châu Sinh Như Cố thì Lý Thấm lọt top với Lan Điện Hạ. Nhìn thấy hai chị, một bên là Thời Nghi của Châu Sinh Như Cố, một bên là Đăng Đăng của Thỉnh Quân, có vẻ Nhậm Gia Luân khá mát tay khi giúp dàn bạn gái màn ảnh được đề cử. Lời nguyền poster phim Trung,
Nam nữ chính nhìn nhau cả hai cùng chết, không ai nhìn ai hạnh phúc viên mãn. Mới đây netizen xứ Trung đã phát hiện ra quy luật chụp poster phim cổ trang. Theo đó, chỉ cần dựa vào cách nam nữ chính nhìn nhau trên poster là đoán ra được bộ phim này kết thúc có hậu hay không có hậu. Ai bị nhìn người đó chết. Kết phim Đại đường Vinh Diệu, nữ chính Trâu Châu, Cảnh Điềm, bất hạnh qua đời, bỏ lại Lý Thục, Nhậm Gia Luân, cô đơn với ngôi vương. Đông Cung cũng có cái kết đẫm nước mắt khi nữ chính Tiểu Phong, Bành Tiểu Nhiễm, tự sát. Kết thúc phim Vân Tịch truyện, Vân Tịch, Cúc Tịnh Y, đã dùng máu tim của mình để cứu sống Tần Vương, Trương Triết Hạng. Sau bao khó khăn cặp đôi tương thân tương ái cuối cùng lại bị chia lìa bởi cái chết. Cả hai nhìn nhau cả hai cùng chết. Kết thúc phim Châu Sinh Như Cố, Châu Sinh Thần, Nhậm Gia Luân, bị hành hình đến chết, còn Thời Nghi, Bạch Lộc, cũng nhảy thành tự vẫn. Tập cuối Sơn Hà Lệnh cũng chìm trong bi kịch khi cặp đôi phụ Cố Tương, Châu Giả, và Tào Úy Ninh, Mã Văn Viễn, cùng chết trong 9 ngày cưới. Không ai nhìn ai hạnh phúc viên mãn. Cẩm Y Chi Hạ kết thúc với cái kết viên mãn dành cho hai nhân vật chính Lục Dịch, Nhậm Gia Luân, và Kim Hạ, Đàm Tùng Vận. Thiên Cổ Quyết Trần cũng có cái kết hạnh phúc, làm vừa lòng con dân. Cũng nhờ tuân theo quy luật này mà Mộ Nam Chi có kết thúc viên mãn. Bình luận của cư dân mạng, thì ra là tấm poster nó đều nói cho mình biết kết phim, mai mốt xem poster trước rồi mới quyết định xem phim, cái poster dự báo tương lai à, từ nay về sau chắc nhìn poster đoán phim mà coi quá, đoán xác ending hay happy ending qua poster.